Được bắt đầu hội thảo ngày hôm nay ạ. Thì kính chào các anh chị. Em xin giới thiệu, em tên là Phương, là trưởng phòng xuất nhập khẩu công ty Thái Tân. Trước hết em xin cảm ơn các anh chị đã thu xếp tham gia cái buổi hội thảo ngày hôm nay. Hội thảo với chủ đề là bia lúa mì được công ty Thái Tân tổ chức cùng với hãng man đặc biệt số 1 thế giới là Weyermann và hãng men khô Fermentis. Weyermann là nhà sản xuất man đặc biệt hàng đầu thế giới với rất là nhiều các loại man base, Pilsner, Pale Ale và Vienna, man đặc biệt chocolate, caramel malt và những cái man đặc biệt của đặc biệt nữa, chẳng hạn như là man điều chỉnh độ axit, acidulated malt, hoặc là man tạo độ bền bọt. Bên cạnh đó thì hãng Fermentis cũng là một cái hãng sản xuất men lớn trên thế giới và thuộc tập đoàn Le Sap với rất nhiều loại men dùng cho bia Pilsner, men cho bia lúa mì, men cho bia cider, một số các sản phẩm cho dinh dưỡng nấm men nữa. Thì với những cái chia sẻ của chuyên gia có nhiều kinh nghiệm trong ngành bia đến từ hai hãng sẽ giúp chúng ta có thêm những thông tin về cái bia lúa mì, là một trong những cái dòng bia hiện tại đang được ưa chuộng. Và chúng ta cũng biết cái dòng bia mà hiện tại đang khá là nổi tiếng của dòng bia lúa mì chính là Garden và đang được bán rất là tốt của hãng AB InBev. Còn bài trình bày hôm nay chúng ta sẽ đi về thứ nhất là lịch sử của bia lúa mì, thứ hai là các phong cách và nguyên liệu tạo nên bia lúa mì, các công thức nấu bia lúa mì và một số những lưu ý trong quá trình để tạo ra bia lúa mì theo phong cách mong muốn của bên mình. Hội thảo hôm nay thì có phần hỏi đáp trong vòng 30 phút ở cuối bài. Thì ở trên cái phần thanh công cụ sẽ có Q&A, thì các anh chị có thể là đánh câu hỏi hoặc là có thể liên hệ với các bạn sale của công ty Thái Tân. Sau cái hội thảo này thì chúng em sẽ gửi các anh chị các tài liệu liên quan, bao gồm cả tài liệu tiếng Anh và tài liệu tiếng Việt đã được dịch. Một lần nữa thì em xin cảm ơn các anh chị và em xin phép được bắt đầu cuộc hội thảo ngày hôm nay ạ. Okay, thank you Krishna and Axel. I just say welcome everyone to join to the webinar today. For the topic is all about the wheat beer presented by Weyermann and Fermentis. So now I give the speech to Axel, the beer sommelier from Weyermann, to start the webinar today. Thank you. Thank you. So how do I share my screen? Voila, here we go. Zack. All right. Thank you so much, Phong, for inviting me today to speak together with Krishna about wheat beers, the malts used for wheat beers, and then later on the fermented yeasts that are suitable for wheat beer production. And greetings from Bamberg, Germany, from Weyermann to Vietnam. And we will start right away. Thank you. Chúng tôi hôm nay rất hân hạnh được kết hợp cùng với Fermentis cũng như Thái Tân để giới thiệu về các loại bia lúa mì cũng như các loại man đặc biệt để sản xuất bia lúa mì ngày hôm nay. Và sau đây tôi xin bắt đầu bài trình bày của mình. Thank you, Tran. So yeah, my name is Axel Jani. I'm one of the Weyermann International Malting and Brewing experts. I'm a trained brewer and maltster, and I received my diploma from VWB Berlin. And I've got 34 years of professional brewing on my back. And as Phong said, I'm also a beer sommelier. Diễn giả ngày hôm nay thì là Axel Jani. Anh ấy là một chuyên gia đến từ Weyermann International Brewing and Malting. Hiện đã có 34 năm kinh nghiệm nấu bia chuyên nghiệp, đồng thời còn là chuyên gia đánh giá cảm quan bia, đã có bằng cấp của Brewmaster tại VLB Berlin. And the brewing expert and malting expert of Weyermann usually travels the world to visit breweries, to develop recipes together with the brewer to talk about our malts. And well, in COVID times, we can't travel so much. So it's my pleasure to be today with you on the internet and the web-based seminar. Thông thường thì các chuyên gia đến từ Weyermann của chúng tôi sẽ đi khắp thế giới để nói về cũng như giới thiệu về các sản phẩm man đặc biệt của Weyermann. Đồng thời chúng tôi sẽ cung cấp các hỗ trợ kỹ thuật
như là phát triển các công thức và nấu bia cùng với các khách hàng. Tuy nhiên thì do thời gian Covid như thế này thì chúng tôi không thể thực hiện cái công việc đó, nên hôm nay tôi rất vui khi được tham dự với các bạn trên cái nền tảng webinar online như thế này. Today, in that short period of time, we will be talking a little bit, just a few slides about Weyermann specialty malts, and then we dive right into the wheat malts and the wheat beer recipes to give an examples of what can be achieved. Về tổng quan của bài thuyết trình ngày hôm nay thì chúng ta sẽ có 3 phần. Phần thứ nhất là về sản xuất man đặc biệt của Weyermann, thứ hai là về man lúa mì, và cuối cùng là công thức bia lúa mì, mà một số loại bia mà chúng ta có thể nấu được một cách đơn giản. Weyermann is a family-owned business. It was first mentioned in the 16th century, the name Weyermann. They were shippers on the rivers. And in 1879, Johann Baptist started roasting barley in Bamberg. And in 1904, he built his first malt house in Bamberg, where we are still producing Weyermann specialty malts. Thì hiện nay Weyermann đã có hơn 140 năm lịch sử. Bắt đầu từ những năm 1600 thì những thành viên đầu tiên của gia đình Weyermann thì là những ngư dân ở xung quanh khu vực sông Main Bamberg. Đến năm 1879 thì Johann Baptist Weyermann đã bắt đầu rang đại mạch, và đến năm 1904 thì công ty đã thành lập nhà máy sản xuất man sử dụng khí nén đầu tiên trên thế giới tại Bamberg, và hiện tại vẫn sử dụng cho đến ngày nay. And here is an aerial shot of the malt house in Bamberg, where I'm sitting and talking today with you. And then we also have a malt house by the river in Haßfurt. This is where we malt, for example, the wheat malt. And then we have a third malt house in the east of Germany, where we also produce heirloom and base malts. But in Bamberg, as a headquarter in the old listed buildings, is our specialty malt productions, our roasting drums, and the heart of Weyermann. Thì như các bạn có thể thấy thì hiện nay trên hình đó chính là 3 cơ sở sản xuất chính của Weyermann ở Bamberg, Haßfurt và Klingen. Thì hiện nay thì trụ sở chính của Weyermann là đặt tại Bamberg, và đây là hiện tại là tôi đang ở đây để tổ chức webinar này cùng với các bạn. Và cũng tại Bamberg thì là nơi mà sản xuất các loại man đặc biệt cùng với các chống rang lớn của chúng tôi. And many of you may know Sabine, Thomas, and Franziska. As I said, Weyermann is a family-owned business. Sabine and Thomas are the 4th generation, and Franziska joined the company as a 5th generation of the Weyermann malt family. And all 3 have a degree in brewing from Weihenstephan, and they are leading the company of about 285 employees at the moment. Weyermann là một công ty được duy trì và điều hành bởi một gia đình trải qua 4 thế hệ, và trên hình ảnh là Sabine, Weyermann và Thomas, và họ đều là những chuyên gia nấu bia đã có bằng được cấp bởi Weihenstephan, và đến thế hệ thứ 5 là họ là thế hệ thứ 4 của gia đình, và đến thế hệ thứ 5 Franziska cũng đã gia nhập vào đội ngũ quản lý vào năm 2017. Thank you. Okay, so let's go and look into the grains being used. Obviously, barley is the biggest around the world in producing beer. Therefore, there is a lot of research and development going into barley breeds that are suitable for brewing. On wheat, this is a bit different because wheat is normally used for food and not so much for brewing. And therefore, it is important for the maltster to select suitable wheat grains for making beers. Tiếp theo đây là các nguyên liệu thô đến từ nông dân địa phương dùng để sản xuất các loại ngũ cốc và các loại mai. Thì
như đầu tiên là man đại mạch thì có sản xuất với số lượng lớn và sản phẩm đặc trưng để cho nấu bia. Tiếp theo là đến wheat hay còn gọi là lúa mì. Đây là một sản phẩm khá là khác biệt, tại vì thông thường thì sản phẩm wheat này sẽ được sử dụng để phục vụ cho ngành thực phẩm và đặc biệt là làm bánh. Chính vì vậy nên là cái sự nghiên cứu cũng như là lai tạo nó chưa được nhiều và chỉ được chọn lọc một số loại lúa mì nhất định để có thể tạo thành wheat man để có thể nấu bia. Weyermann is very proud to have a very close relationship with their farmers. Here on the picture you see our own grain elevator in Leser, where we're able to store 45,000 tons of raw material, may it be barley or in this case wheat, that we source from our local farmers. Chúng tôi rất tự hào khi có một mối quan hệ bền chặt và mật thiết đối với những người nông dân địa phương ở đây, và trên hình ảnh là cái kho có thể chứa các loại wheat cũng như là ngũ cốc có thể dung tích lên tới 45.000 tấn ở Leser và luôn được duy trì ở điều kiện bảo quản một cách hoàn hảo. And that way, by having this own control on raw materials and that relationship and trust with the farmers, we can together decide which varieties of wheat they shall grow for us, because they might grow one this is good for baking but not so good for brewing. So therefore we speak with them and say, yes, we want the wheat varieties most suitable for making beautiful wheat beers. Với cơ sở vật chất cũng như là mối quan hệ mật thiết của chúng tôi với những người nông dân ở đây thì chúng tôi có thể tư vấn cũng như là thuyết phục họ, và họ sẽ trồng ra những cái loại lúa mạch, lúa mì có mục đích sử dụng tốt nhất cho ngành bia và phù hợp nhất. Tại vì nếu như thông thường thì đa số người nông dân sẽ trồng các loại lúa mì phù hợp hơn đối với các ngành thực phẩm như là làm bánh. Tuy nhiên thì những cái loại lúa mì này thì không phù hợp đối với quá trình sản xuất bia. And this just a few impressions from this year harvest. It's been harvested and the farmers come directly to our grain elevator. It's being tested. You see here that ladder and the average laboratory test, and then it's being stored in the grain elevator. Đây là một số hình ảnh của vụ mùa gần đây nhất, khi mà chúng tôi đã thu hoạch lúa mì, và các loại lúa mì sẽ được thu hoạch trực tiếp từ người nông dân và được vận chuyển trên các cái thiết bị chuyên dụng và được test trước khi mà được nhập vào silo chứa, và cũng như là các quá trình sản xuất tiếp theo. And just as a little side note to it, every farmer can drink as much beer as he wants when he waits for the unloading. We brew a Weyermann harvest beer for him, so it's only 2.5% ABV, so it's a very refreshing drink, and he can still drive the tractor afterwards. This is just as a thank you note to the farmers. Và cũng tại đây thì chúng tôi cũng có sản xuất các loại bia mang tính mùa vụ như một lời cảm ơn đối với những người nông dân, và chúng tôi đã phục vụ các loại bia này khi mà những người nông dân đang chờ đợi cũng như là đang ở trong phân xưởng để chờ dỡ hàng hóa, dỡ các loại man. Và loại bia này thì có độ đường khoảng 7,5 độ, độ cồn khoảng 2,5%, rất là sảng khoái và dễ uống, và rất thích hợp khi mà uống mà trong cái thời tiết cũng như là có thể uống và sau đó đi làm việc một cách rất là hiệu quả mà không ảnh hưởng đến hiệu suất công việc phía sau. And okay, so this was just a brief introduction into Weyermann and into our grain sourcing. So let's go and talk about wheat beers, about the history and background of wheat beers, and what type of wheat beers, brewing technology and flavors. And as a historic citing, it is wheat is for bread, barley for beer, and oats for horses. This used to be the old saying. Và
qua cái việc nói ngắn gọn về giới thiệu về Wayman cũng như là các sản phẩm ngũ cốc của chúng tôi, thì tiếp theo là chúng tôi sẽ đến với phần giới thiệu về bia lúa mì. Đầu tiên thì sẽ giới thiệu về lịch sử và nguồn gốc cũng như là các loại bia lúa mì và công nghệ nấu cũng như là các hương vị của bia. Và như các bạn có thể thấy ở đây thì sẽ có một cái câu theo quan điểm rất là cũ, đó chính là lúa mì thì để dành cho bia, wheat hay lúa mì thì dành cho bánh mì, đại mạch hay là gọi barley thì dành cho bia, và cuối cùng là yến mạch hay còn gọi là oat thì sẽ sử dụng để dành cho ngựa. And from the history, wheat beer, or in German Weizenbier, or white beer, or in Belgium Witbier, is a beer style brewed with wheat malt. Legally, it has to have, at least over here in Germany, at least 50% of wheat in the malt bill to be a wheat beer. And yeah, maybe Trang, you translate. Wheat beer hay còn có nhiều tên gọi khác như là Weizenbier. Và thực ra là cái tên gọi này thì được bắt đầu từ Áo ở Bavaria cổ, và đây là một loại phong cách bia sử dụng man lúa mì với tối thiểu hàm lượng là khoảng 50% so với tổng nguyên liệu sử dụng. When you think of the German Reinheitsgebot in 1516, it said only barley is allowed for beer. That was for the protection of wheat. You know, the bread came first. People were not supposed to be hungry, so wheat was reserved for making bread, and it was illegal until 1548 to brew beer with wheat. And the Baron of Degenberg, he was the first one who received this privilege, or the okay from the Duke of Bavaria to use wheat in beers. Và những năm 1500 thì ban đầu không được sử dụng lúa mì để nấu bia, vì lượng lúa mì này phải để dành cho quá trình sản xuất thực phẩm như là bánh mì. Đây là điều quan trọng hơn. Tuy nhiên thì sau này đến năm 1548 thì bắt đầu đã có những cái đặc quyền để nấu bia lúa mì, và quá trình nấu bia lúa mì này thì bắt đầu được hình thành vào thế kỷ 16. So for over 200 years, wheat beer brewing was a monopoly by the government or by the state. It gave money to the state, so they allowed it, but nobody else was able to brew wheat beer except these monopoly breweries. And then only in the 18th century, people, you know, fell out with the love for wheat beers, and there was a decline in production. So from there on, everybody was allowed to brew wheat beer. Trong vòng 200 năm sau đó thì cái công nghệ sản xuất bia cũng như đặc quyền nấu bia từ lúa mì này trở thành một cái quá trình độc quyền, và chỉ được nấu ở trong những vùng nhất định, và các vùng khác thì người ta sẽ cấm không được sản xuất bia. Tuy nhiên thì đến thế kỷ 18, cùng với sự giảm tiêu thụ bia lúa mì và tình trạng bãi bỏ sự độc quyền, thì mọi người đều có thể được phép nấu bia lúa mì. So nowadays we have a wide variety of wheat beers. Just in Bavaria alone, or here in southern Germany, we have over 1,000 different wheat beer brands, and they are divided in yeast-containing or hazy wheat beer in pale color, hazy wheat beers in dark color. Then there is the crystal wheat, which is a filtered wheat beer. And very, very popular nowadays is the low or the non-alcoholic wheat beers. I will talk about this later on, why they are so popular. And then also some modern wheat beer mixes with juices and lemonades, readily made with grapefruit flavors and such. And then, of course, on the other side, the Belgian wit beers. Also, the very famous Hoegaarden is a Belgian wit, or the American craft brewers American wheat. Về các loại bia lúa mì thì hiện nay đang có hàng nghìn thương hiệu bia lúa mì khác nhau chỉ tính riêng ở Bavaria,
Và các phong cách này thì sẽ được chia vào các nhóm như là bia lúa mì nhạt màu, bia lúa mì tối màu và các bia lúa mì có độ đục, tức là chưa được lọc và còn sắc nấm men. Các loại bia lúa mì đã được lọc. Đồng thời thì hiện nay cùng với sự phát triển của xã hội thì các loại bia không cồn hoặc là bia lúa mì cồn thấp đang rất là nổi tiếng, và có một số cái phong cách hiện đại hơn và mới hơn, đó chính là sử dụng bia lúa mì kết hợp với nước quả như nước chanh, bưởi. Và bên cạnh đó thì cũng có những loại bia rất là truyền thống và nổi tiếng như Belgian Wheat hoặc American Wheat. Thì Hoegaarden cũng là một dòng bia trong số cái phong cách bia Belgian Wheat này. Và để ở những slide tiếp theo tôi sẽ nói thêm về lý do tại sao mà bia lúa mì thấp cồn và không cồn trở nên nổi tiếng như vậy. Thank you, Tran. So yeah, a typical certificate of analysis for wheat beers is really that color range between 5 and 80. So avoid varieties from pale to dark. Mostly original gravity between 11 and 14%. Alcohol content also a moderate 5 to 6. Bitterness is very mild. It's not pronounced. It's not hoppy, aromatic. It's just a little base hoppiness. CO2 is always more than on Pilsner. It's more carbonated. And then, as I said, 50% wheat malt in the malt bill, usually going up to 80. You do need some barley husk for if you have a Lautertan. If you have a mash filter, 100% wheat is possible, but it's very rare. So usually it's always a combination of wheat malts and barley malts. And as I said, on the hop side, low bitterness. What is important is the fermentation. Obviously, wheat beer is a top fermented yeast. We will hear from Krishna later on all about the wheat beer fermentation. In modern times, it is now tank fermented. Traditionally, it was bottle fermented, but for an industrial application, it is quite complicated to bottle ferment. And so that is a rare sight nowadays. And yeah, thank you, Tran. Translate that. Sau đây là bảng giá trị phân tích điển hình của bia lúa mì. Đầu tiên là về độ màu thì nó sẽ trải rộng trong khoảng 5 đến 80 ABC, và từ đó có thể là mang màu từ màu nhạt, màu pale đến các màu sậm, màu bia sậm hơn. Tỷ trọng ban đầu thì thông thường khoảng từ 11 đến 14%. Về độ cồn thì sẽ khoảng 5 đến 6% ABV. Độ đắng thì khá là nhẹ nhàng và có một chút hương hoppy, và hàm lượng CO2 thì khoảng 5 đến 7 gram trên lít. Về các chủng man cũng như là số lượng thì có thể sử dụng từ 50 đến 80% man lúa mì. Ngoài ra thì cái khả năng kết hợp khi sử dụng cái wheat này thì cần phải sử dụng thêm với man đại mạch, vì wheat là một loại không có lớp vỏ trấu, nên là nếu như mà sử dụng cái thiết bị lọc đáy bằng thì sẽ khá là khó lọc và cần phải bổ sung thêm man đại mạch. Tuy nhiên thì cũng có một số trường hợp khá là hiếm, người ta có thể sử dụng 100% hoàn toàn là từ man lúa mì. Các loại hoa bia sử dụng là những loại hoa có độ đắng thấp, có hương thơm. Quá trình lên men thì rất là đa dạng, có thể là lên men nổi hoặc lên men nổi và nên lên men ở khoảng 20 độ C. Thì cái quá trình sử dụng nấm men này thì anh Krishna sẽ nói ở phần sau. Về phương pháp truyền thống thì sẽ lên men ở trong chai, nhưng tuy nhiên đối với cái quy mô công nghiệp thì lên men trong chai khá là khó, và thường thì sẽ được lên men trong tanh. Nhiệt độ uống của bia thì sẽ khoảng 7 đến 8 độ C. And so let's start with the Kristallweizen, which is filtered. This would be an example of a filtered wheat beer. It's not so much in fashion anymore. There are some regions in Germany where it is still, popular, but
Elsewhere, it really is the hazy, the yeast-containing wheat beer, the wheat beer of choice for the customers. Sau đây chính là công thức bia lúa mì kiểu Crystal Weizen, thì là một loại bia đã được lọc và loại bỏ hoàn toàn nấm men, và nó rất là phổ biến ở Đức. Nhưng tuy nhiên thì hiện nay trên thị trường thì các loại bia hazy, tức là bia có độ đục và còn sắc nấm men, thì được ưa chuộng nhiều hơn. And it must be said that wheat beer is harder to filter than a lager due to beta-glucan contents in wheat, and that's the reason why the filter runtime will be slower or shorter when you filter a wheat beer. Nhìn một cách tổng quát thì các loại bia lúa mì thì khi mà quá trình mát sinh thì dịch hèm sẽ khó lọc hơn so với các loại bia lager, do cái hàm lượng beta-glucan có trong lúa mì rất là cao. Chính vì vậy thì cần phải có một quá trình nhất định để có thể đảm bảo được hiệu suất lọc thật là tốt. Most popular wheat beer in Germany is unfiltered wheat. As I said, bottle fermented would be a traditional one. Some smaller breweries are still specializing in bottle fermented wheat beers, but modern or large scale breweries are using tank fermentation. Then they ferment all the way through, and often these breweries are then filtering it and are adding a lager yeast afterwards. It's a sterile lager yeast because some wheat yeasts do flocculate or give lumps on the bottom and not an equal haze. So therefore, in some markets, in some large wheat beer producers, they filter and then they add lager yeast for visual impression. Most popular is probably the pale wheat with 8 to 14 EBC, but also darker wheat beers are available. Sau đây là một kiểu bia lúa mì không lọc, và loại bia này rất là phổ biến. Bia lúa mì này còn có các sắc nấm men lơ lửng vào trong dịch bia, và với phương pháp truyền thống thì sẽ là tiến hành lên men trong chai. Tuy nhiên với cái công nghệ hiện đại cũng như là quy mô thị trường thì hiện nay đối với bia công nghiệp thì người ta sẽ tiến hành lên men ở trong tay. Và có một đặc điểm là đối với các loại men bia sử dụng để nấu bia lúa mì thì sẽ dễ có hiện tượng lắng xuống dưới đáy tay, nên thông thường thì người ta sẽ lọc bia cũng như là loại bỏ nấm men này, rồi sau đó sẽ bổ sung thêm men bia lager vào trong dịch bia để có cái sự hazy cũng như sự đục đồng đều ở trong bia. Loại bia này thì có thể sản xuất lại bia nhạt màu, hoặc cũng có thể là sản xuất các bia tối màu tùy từng loại man mình sử dụng. And another style which is using wheat is, of course, the Berliner Weisse, or in other parts of the world, sour beers. Wheat malt is a really nice base for sour beers, such as Berliner Weisse, or in Brazil, the Catarina sours, the fruit beers. They benefit from that texture of wheat malt. Sau đây là một số các phong cách bia lúa mì khác như Berliner Weisse, bia sour, thì hay còn gọi là bia chua. Thì các loại bia này rất là phù hợp khi sử dụng là bia nền là lúa mì, và được kết hợp với các loại trái cây và siro, khá là phổ biến ở các nước như Brazil và một số nước khác. And so what flavor can be expected, or how is the wheat beer flavor influenced? Obviously, it comes from the malt bill that wheat has an impression, but not only the wheat, but also some specialty malts will form that typical wheat beer aroma. Then obviously the yeast strain and how the fermentation is done. Again, that will be the second part of the presentation. And then also, of course, the influence of the brewing technology available by the brewer.
Và hương vị đặc trưng của bia lúa mì thì được ảnh hưởng bởi rất nhiều yếu tố, trong đó có tỷ lệ hàm lượng nguyên liệu đại mạch cũng như là man và các loại man đặc biệt đã sử dụng. Và nó không chỉ ảnh hưởng bởi man lúa mì, đồng thời nó cũng ảnh hưởng bởi các chủng nấm men và quá trình lên men và các sản phẩm phụ của quá trình lên men đó. Và cái phần tiếp theo cũng rất là quan trọng, đó chính là quá trình và công nghệ nấu của mỗi nhà máy bia. I will go, yeah, here we go. For example, it's, as I said, 50% wheat malt, but then the barley malt that's being used in combination with the wheat malt should have a moderate proteolytical solution, but a nice cytological solution. And especially under-modified malts like the Cara Pils or Cara Hell, they give a flavor impact that makes the wheat beer more crispy and not soapy. If you would just use wheat, you sometimes get a bit of a soapy aroma or flavor. And by the addition of Cara Pils and Cara Hell, you are getting a crisper product. Sau đây là một số các loại bia lúa mì loại man bia lúa mì thường được sử dụng. Thì như đã đề cập thì man lúa mì sẽ khoảng 50 đến 100% tùy thuộc vào công nghệ nấu. Tiếp theo là man đại mạch thì sẽ cung cấp cái khả năng thủy phân protein tương đối khá là tốt. Tỷ lệ man sử dụng rất quan trọng đối với đặc tính của bia, và thường thì sẽ sử dụng kết hợp đối với các loại man đặc biệt như Cara Pils, Cara Hell hoặc Cara Wheat thì sẽ tạo cái hương vị cũng như là đặc tính của cảm quan của bia tốt hơn, tạo body của bia tốt hơn. And I will skip this because later on we will also hear about the flavors derived from the fermentation, but typical is the banana and the clove in various proportions in the recipe. Some like the banana flavor more, others like that clove flavor more. We will hear later from Krishna that this can be nicely influenced by the yeast and how you run the fermentation. But for drinkability, of course, to appeal for a wide market is moderation and balance is the key. It's when you look at Hoegaarden or when you look at Erdinger, the German Weiss beer or wheat beer top seller, it's moderation. It's not too extreme banana, not too extreme clove to appeal to most beer drinkers. Sau đây là các hương vị đặc trưng của bia lúa mì. Đầu tiên là hương ester, có bản chất là isoamine acetate, hay còn được biết đến là hương chuối. Với nồng độ vừa phải thì rất là tốt, còn đối với nồng độ cao hơn, tức là sự tiêu cực ảnh hưởng đến bia, thì tạo ra hương ester rất là gắt, cũng có thể là giống như hương dung môi. Hương phenolic có hương đặc trưng giống như của cây đinh hương, khi mà nó có hàm lượng quá cao thì sẽ tạo ra sự quá nồng, ảnh hưởng đến chất lượng của bia. Ngoài ra thì có hương nấm men, cần phải có bia lúa mì cần phải có độ cân bằng của hương nấm men tốt, tươi mới và đặc trưng. Tiêu cực của cái hương nấm men này ảnh hưởng đến bia là mùi men quá trộn, và đồng thời nó sẽ hình thành các mùi không mong muốn, hay còn gọi là các off flavor, và các hương này thì đều do nấm men tạo ra trong quá trình lên men và sinh trưởng. Khi mà bạn nhìn cũng như là thử các cái loại bia lúa mì mà được bán chạy nhất trên thị trường hiện nay, thì có thể nhận ra được đặc điểm chung của chúng chính là hương vị bia lúa mì vừa phải và cân bằng giữa tất cả các loại hương kể trên. So let's, after all this dry subjects, let's look into some recipes and some malts. If you use a pale wheat malt, you have a very light colored 3 to 5 EBC, and that is the flavor aroma wheel of that wheat malt. And I will show you the next slide and how to use it. Yeah. So
Trang, if you just go and do a short translation that we are talking about pale wheat malt first. Đầu tiên là sử dụng pale wheat malt thì độ màu của nó sẽ được khoảng 3 đến 5 EBC, tạo ra màu sắc rất là nhạt, và trên đây là cái aroma wheel hay còn gọi là vòng tròn hương vị của loại malt này. Và phần sau thì tôi sẽ đưa vào giới thiệu cách để chúng ta sử dụng loại malt này kết hợp với các loại malt khác để tạo ra một loại bia lúa mì. So here I show you a pale wheat beer recipe. At the end, it has 8 EBC color, so it's very light golden color, and you have a 60% pale wheat malt, 5% Cara foam or Cara pills, and the 10% Cara hell again are counterbalancing that wheat malt flavor a bit, and then just 20% premium Pilsner malt plus the 5% acidulated. That would be a perfect, refreshing, pale German or Bavarian wheat beer recipe. Đây là công thức bia wheat Hefeweizen khoảng 8 EBC, rất là nhạt màu và có màu vàng sáng. Công thức sử dụng 20% Premium Pilsner malt là malt nền kết hợp với 5% Cara foam, 60% pale wheat malt, đồng thời phải bổ sung thêm 5% acidulated malt để ổn định độ pH của dịch, và cuối cùng là 10% Cara hell thì sẽ tạo ra một loại bia có hương vị tươi mới, gọi là sáng màu và có màu vàng đặc trưng, hương thơm lúa mì cân bằng. And then we also offer a dark wheat malt. So here you see the malt itself already has 15 to 20 EBC. So it is darker kilned. It has, of course, more pronounced flavor aromas, and it's very nice for dark wheat beers. Tiếp theo là sản phẩm wheat dark malt thì có độ màu khoảng 15 đến 20 EBC, và loại malt này rất phù hợp đối với các loại bia tối màu cũng như là các loại bia đen, bia amber có mùi hương rất là ngọt ngào. And Cara wheat is a caramel malt. You see the color is already much darker with 110 to 140 EBC. That comes from the caramelization drum. And when you look at the aroma wheel, that is a very, very flavorful caramel malt based on wheat. And it's a nice addition to make a very aromatic, darker wheat beer. Tiếp theo là đến với Cara wheat thì có độ màu từ 110 đến 140 EBC, và nó được sản xuất thông qua quá trình caramel hóa trong trống rang và cung cấp những cái hương thơm rất là ngọt ngào và giàu hương vị như là hương caramel, hạnh nhân và bánh quy, phù hợp sản xuất các loại bia đen, bia amber có hương vị ngọt ngào. And here is the recipe for that. You see it only has 20% pale wheat malt that we talked before, then plus 45 of the dark wheat malt and 10% Cara wheat. And in combination as a base, barley malt, it is the darker Vienna malt. So here you are getting a very flavorful dark wheat beer with that recipe. Đây là công thức gọi là dark wheat beer 12 EBC, sử dụng 25% malt nền là malt Vienna kết hợp với 20% pale wheat malt và 45% dark wheat malt cùng với 10% Cara wheat thì sẽ tạo ra một loại bia đen hoặc là một loại bia đen rất là ngọt ngào và giàu hương vị. Okay. And we're almost through with the presentation, and we're running out of time as well. I'm aware of that. So just 2 or 3 more slides about low ABV and non-alcoholic wheat beers. The combination of wheat malts and top fermenting yeast are giving an excellent flavor in these weaker beers or non-alcoholic beers. And I think that is the reason why for
people who need to drink, you know, because they're driving for the night, they are drinking non-alcoholic beers. The non-alcoholic wheat beers have really pushed the lager beers out for their fuller flavor at no alcohol levels. Và tôi đã đi hết gần 2/3 chặng đường của bài thuyết trình ngày hôm nay. Và tiếp theo đây thì tôi sẽ xin nói về phần bia cồn. And here, the last malt that I want to show you is a chocolate wheat. It's a very dark chocolate roasted wheat malt from our roasting drums, and that has a perfect application in these low ABV beers to give a richer color impression. Tiếp theo là đến với chocolate wheat malt, thì với màu sắc khá là tối, từ 900 đến 1200 EBC, thì nó tạo ra một màu sắc đặc trưng cũng như một hương vị rất đặc biệt cho các loại bia không cồn hoặc là bia cồn thấp, với cái nốt hương nướng rất là rõ rệt. For example, here it's a 7.5 Plato, 3% alcohol, low ABV wheat beer hopped with citra hop. So it's a very nice combination and fermented by the Fermentis yeast BE 134. You see from the malt bill it's quite complex, but the visual impression is of a full-bodied beer due to the chocolate wheat application and the Cara aroma. So despite being low ABV and low Plato, the customer looks at the beer and says, wow, this is like a full-flavored beer. Đây là công thức sử dụng man chocolate wheat vừa xong. Như tôi đã vừa trình bày, để sản xuất ra loại bia Sicca Wheezy khoảng 7,5% độ Plato, sử dụng kết hợp với nấm men Fermentis BE 134. Nhìn qua thì cái lượng nguyên liệu khá là phức tạp, vì gồm có 31% Pilsner man, 55% Pale Wheat man, 10% Cara Hell, 2% Caramel Wheat 2, 1% Cara Aroma và 1% Chocolate Wheat malt. Thì tất cả sự kết hợp này sẽ tạo ra một loại bia không cồn full body và sẽ khiến cho khách hàng phải trầm trồ vì nó có hương vị rất là xuất sắc so với các loại bia thông thường. And the last recipe is a non-alcoholic wheat beer fermented with the new Fermentis Saft Brew LA01. And again, here the secret is to have that same color impression, that you look at it and it's not thin looking, but it got a very nice flavor, yet it is below 0.5% alcohol by volume. Cuối cùng thì đây là cái công thức bia lúa mì không cồn. Nhìn thông qua thì cái lượng nguyên liệu sử dụng tương tự như công thức vừa rồi, tuy nhiên thì được kết hợp với loại men khác. Đây là loại men Fermentis yeast Saft Brew LA01, là loại men đặc biệt chuyên sản xuất cho các dòng bia không cồn. Thì về màu sắc và các đặc trưng thì khá là tương tự với loại bia, với công thức bia mà tôi vừa giới thiệu. Tuy nhiên thì hương vị nó có khác một chút, nhưng mà hương vị rất là tốt và có một hương vị gọi là nice flavor. All right, so that is our pilot brewery where we brewed all these beers and where we developed the recipes, and that's that. And thank you so much for giving me the opportunity to speak about wheat malts today. Thank you, Trang, for really translating it so nicely. I don't speak any Vietnamese, but it sounded marvelous. So thanks, and I will stop my screen and then we will go over and listen to Krishna's presentation about Fermentis yeasts. Vâng, và thông qua một số hình ảnh về cái xưởng bia thủ công của chúng tôi, và đây là kết thúc bài trình bày của tôi, và tôi rất cảm ơn các bạn đã tham gia và lắng nghe cái bài chia sẻ này. Và sau đây thì tôi sẽ nhường lại phần trình bày cho anh Krishna để giới thiệu thêm về các phần men của Fermentis. Thank you, Axel, for your excellent presentation.
So I trust that you give our participant, our customer in the future a full list and full image how to brew the wheat beer. And then I think that after that we will have a lot of the question content for the wheat beer. So I will forward to you in the Q&A section. And after that, I'm very happy to invite Krishna, the manager of the Southeast Asia for Fermentis, to give the speech about the yeast for the wheat beer. Welcome, Krishna. Thank you so much, Phong. And I must say, Krishna, you meet. Thank you, Phong. Thank you to the team Titan, and thank you especially to Tuan, who would be translating for me. I must say it is really difficult to follow a wonderful orator like Axel, but I'll try my best. Trước tiên thì tôi xin cảm ơn team Thái Tân. Thì tôi thấy là rất là khó có thể làm được một cái bài thuyết trình rất là mượt mà như là anh Axel vừa mới trình bày đây, nhưng mà tôi sẽ cố gắng hết sức mình. The main idea here is to talk everything with regard to wheat beer. Sau đây tôi sẽ trình bày tất cả mọi thứ về wheat beer. So virtually a lot of your grist selection has been covered by my friend Axel. So the main aspect I was looking to focus on here is just very quickly look at what type of mashing in you can look at. The POF character, that is the phenolic character that can come from yeast, diastaticus yeast. Why they are your friends in a brewery, especially while brewing a wheat beer, how to select the right yeast strain, then looking at the difference between the three most commonly available types of wheat beer, a Hefeweizen, a Belgian wheat, and an American wheat, all of which Axel has spoken about. And then how can we maintain a good stable haze in our wheat beer? Effectively looking at moving it, how can we get it from here all the way to here? Về phần nội dung trình bày của tôi thì tiếp theo phần của anh Axel thì tôi sẽ trình bày về cái quy trình đường hóa với bia lúa mì, các đặc tính POF hay là đặc tính phenolic từ men cho bia lúa mì, các chủng men diastaticus, phương pháp lựa chọn men phù hợp cho bia lúa mì, phương pháp nấu ba cái loại bia lúa mì, ba phong cách bia lúa mì phổ biến nhất là Hefeweizen, Belgian wheat và American wheat. Và bước cuối cùng là duy trì độ đục ổn định cho bia lúa mì. Thì bài thuyết trình của tôi sẽ trình bày làm sao để chúng ta chuyển từ những cái hạt lúa mì màu vàng này sang thành cốc bia lúa mì nhìn rất là đẹp và rất là ngon như thế này. So now just starting in with the next topic, that is the mashing in for the wheat beer. So one of the most important aspects when you're looking at mashing in for your wheat beer is your ferulic acid rest. At this ferulic acid rest is where you get quite a big liberation of ferulic acid, which the yeast consumes to produce 4-vinyl glycol that gives you the clove note in your wheat beer. Bước đầu tiên ở trong quá trình đường hóa thì bước rất quan trọng đấy là bước acid rest. Tại bước này thì chúng ta sẽ sản sinh ra nhiều cái acid ferulic, thì đây là chất tiền thân sau này được hấp thụ bởi con men và tạo ra cái mùi đinh hương rất là phổ biến trong bia lúa mì. So the ferulic acid rest is normally done at a temperature of between 40 to 45 degrees Celsius. The longer you hold it, the more the amount of ferulic acid you would get, and the more the clove notes you can get. Bước acid rest để tạo phenolic acid thì thường kéo dài 30 phút với nhiệt độ từ 40 đến 45 độ C. Thì cái thời gian chúng ta giữ ở bước này càng kéo dài thì càng tạo ra nhiều phenolic acid và tiếp theo đó sẽ càng tạo ra nhiều hương đinh hương.
So now, since I've started talking about ferulic acid and the clove note, I'll talk about more with regard to the yeast's contribution to it. Để bước tiếp theo thì chúng tôi sẽ nói về những cái đặc tính phenolic của men. So the yeast strain, which is able to consume ferulic acid and convert it to 4VG, is called a POF positive yeast. Men có thể hấp thụ cái ferulic acid để tạo ra hương phenolic, hay còn gọi là POF, POF, tính chất POF của men. So now these phenolic compounds tend to have a very strong clove character. They're very characteristically found in Belgian wit or Hefeweizen. It can be especially in lager beers or in many other styles of beers, it is regarded as a flavor taint. It is really not light. So when we talk about this molecule 4-vinyl glycol, it is its threshold, that is the amount, the least amount at which it can be picked up by a human person is 300 parts per billion. So how can I describe 300 parts per billion to you? It is equal to 6 drops of water in a can of say 1,000 liters of water. Hợp chất phenolic này thì là cái hương vị đặc trưng của bia Belgian wheat, bia lúa mì phong cách Bỉ hoặc là Hefeweizen. Thì cái hợp chất phenolic này sẽ tạo ra cái mùi đinh hương rất là đặc trưng. Cái mùi này là mùi đặc trưng của bia lúa mì. Tuy nhiên cũng có thể ngửi thấy mùi này ở trong những cái loại bia lager hoặc là bia ale. Tuy nhiên thì đây là cái mùi không mong muốn trong cái phong cách bia lager và ale. Ngưỡng nhận biết của cái mùi này rất là thấp. Ví dụ đối với chất 4VG, 4-vinyl glycol thì nó là 300 phần tỷ, 300 ppb. Đối với chất 4VP hay là 4-vinyl phenol thì là 200 ppb. Vậy thì 300 ppb thì nó sẽ tương ứng với cả 6 giọt của chất này trong một hỗn hợp là 1.000 lít. Thì cái ngưỡng cảm nhận được mùi này thì rất là thấp, vì thế là rất là dễ dàng nhận biết. So now, how is it? So this is the molecule ferulic acid. During the process of boiling, or especially during fermentation, you get a decarboxylation reaction, wherein one molecule of CO2 is released, and you get this molecule that is 4-vinyl glycol. Đây là cấu trúc hóa học của hợp chất phenolic. Thì qua quá trình tác động nhiệt trong việc sôi hoa và qua hoạt động của con men thì sẽ tạo ra chất 4-vinyl glycol. So, as Axel had mentioned, you need to have a balance between the clove note and the banana note. So how can you control it? Now, some of the factors you can look at controlling it, the first one being selecting the yeast strain. If you select a POF positive yeast strain, you will get clove notes. So the POF positive yeast strains in our range are SAF Ale T58, WBO6, and PE134. All the rest of the yeast strains are POF negative. Then the raw material selection. If you use wheat, be it raw wheat or malted wheat, you will get more 4-vinyl glycol and 4-vinyl phenol. So by playing around with this percentage, you can adjust the amount of clove note or the amount of ferulic acid that is produced, which in turn will control the amount of 4VG and 4VP in the end beer. Lúc trước thì anh Axel đã có nói về việc cân bằng hương trong bia lúa mì. Chúng ta cần cân bằng hương giữa hương chuối và hương đinh hương. Thì một trong những cách để cân bằng cái hương vị này thì chúng ta sẽ lựa chọn các chủng nấm men. Các chủng nấm men có mang đặc tính phenolic POF thì gồm có là SAF Ale T58, WB06, BM134 và HA18.
các chủng men còn lại của Fermentis thì không có cái đặc tính phenolic này. Chúng ta cũng có thể lựa chọn cái nguyên liệu thô, thì các loại lúa mì thô hoặc là man lúa mì thì sẽ mang tạo ra các chất 4VG và 4VP, thì đây là những cái tiền chất tạo ra hương phenolic hay là hương đinh hương. The last two methods are more easier. One is your mashing diagram. So if you mash at 45 degrees, as what we had shown, you'll have a better extraction of ferulic acid. More ferulic acid, more phenols. If you decide to skip this step and say you mash in somewhere close to 63, 64 degrees Celsius, straight away, you will decrease the amount of ferulic acid and thereby also reduce the chances of a great amount of clove notes. The other most important aspect is we should ensure to have a very clean brewery and avoid any contaminations inside, because contaminants also can lead to other compounds which have a clove note. Hai phương pháp tiếp theo để chúng ta kiểm soát cái mùi hương này, đấy là về chương trình nấu, thì việc đường hóa ở 45 độ C thì sẽ thúc đẩy chiết xuất ferulic acid là tiền chất tạo ra phenol, thì càng nhiều cái ferulic acid thì càng có nhiều phenol. Nếu mà chúng ta bỏ qua mức 45 và chúng ta đường hóa ở 63 độ C thì việc này sẽ làm giảm cái lượng tiền chất này và sẽ làm giảm cái mùi hương đinh hương ở trong bia lúa mì. Và bước quan trọng tiếp theo là chúng ta phải ngăn việc nhiễm khuẩn trong nhà máy bia, bởi vì việc nhiễm khuẩn thì nó cũng sẽ tạo ra rất là nhiều mùi không mong muốn. Now talking about Diastaticus species, that is Saccharomyces cerevisiae variant Diastaticus. Tiếp theo tôi sẽ nói về chủng Saccharomyces cerevisiae và Diastaticus. So what is a Diastaticus strain? This is your yeast cell, and this are the long chains of sugar molecules which the yeast cannot consume. So what a Diastaticus does is it puts out an enzyme called a glucoamylase, and this glucoamylase is able to break up this entire long complex polysaccharide into much more simpler and smaller monosaccharides, which can be all fermented and broken down by the yeast cell. So this enzyme is produced by the yeast, and it breaks it down to produce glucose. Glucose can be consumed by any microbe. This enzyme is active during fermentation, after fermentation, and even if the beer has been filtered, it can only be deactivated by pasteurization. Vậy thì cái chủng Diastaticus này thì có gì đặc biệt? Thì đây là một biến thể của chủng Saccharomyces cerevisiae, còn lại là chủng men nổi. Thì cái chủng men này trong cái quá trình hoạt động thì nó sẽ bài tiết ra glucoamylase. Thì đây là một loại enzyme được sản xuất bởi nấm men, và nó có khả năng là phân tách những cái đường bậc cao mà con men không ăn được thành những loại đường đơn là đường gluco. Thì đường gluco này có thể được lên men bởi bất kỳ chủng men nào. Cái enzyme này nó hoạt động trong suốt quá trình lên men, kể cả sau quá trình lên men và ngay cả khi bia đã được lọc. Enzyme này nó chỉ ngừng hoạt động khi bia được thanh trùng. So what is it? To give you an example, so if we consider, like we take two strains, S33 and B256, the expected apparent degree of fermentation is 68% for S33, somewhere close to 85% for B256. So if you're using S33 in a recipe and you get an ADF like 75%, it will not be a Diastaticus, but be an over-attenuation. This mainly because if you look at it, a lot of the dextrins or the larger sugars haven't been fermented. But if you're using, say, B256, and the apparent degree of fermentation is closer towards 89, 90, or maybe even more, then what you can believe is that a lot of the dextrins have been fermented out. And this shows a Diastaticus contamination,
and this can be due to an issue such as a small cross-contamination. Để lấy ví dụ thì chúng ta sẽ nhìn vào hai chủng men là sắt EOS33 và BE256. Thì hai chủng men này có cái độ lên men biểu kiến mong muốn. Đối với S33 là 68% và đối với BE256 là 85%. Thì ví dụ đối với chủng men S33 chúng ta sử dụng trong công thức mà độ lên men nó đạt được 75%, thì có thể thấy đây không phải là biểu hiện của biến chủng diastaticus, mà có thể là do việc lên men quá mức, hoặc là có thể do nhiễm khuẩn và nhiễm chéo trong nhà máy bia. Các loại dextrin ở trong bia, các đường bậc cao thì nó chưa được lên men. Tuy nhiên nếu bạn sử dụng chủng men BE256 và thu được cái độ lên men là 89% hoặc là cao hơn 90% trên 90, thì đây có thể là do ảnh hưởng của biến chủng diastaticus và các loại dextrin này thì đã được lên men. Đây cũng có thể là nguyên nhân do nhiễm khuẩn hoặc là nhiễm khuẩn chéo với một cái chủng diastaticus khác bạn đang dùng trong nhà máy bia của bạn. Now that we've spoken about it, just some things to keep in mind. One, the enzyme, the glucoamylase, will operate very slowly at fermentation temperature. And even if you've removed all the yeast out, it will break down the dextrins or the very large sugars into glucose. These glucose units, in case the beer hasn't been pasteurized or treated properly, any contamination can lead to its breakdown. So when you're using a diastaticus, it is always recommended to aim for a slightly longer fermentation run. Ferment it at a higher temperature, like 24, 25 degrees Celsius. And you will know when your fermentation has finished, when at the end, at least you have 1 day where there is no fermentation, there is no change in gravity. Never, ever, ever use any diastaticus strain for bottle fermentation. Fermentis has only 2 diastaticus species, that is B134 and WB06. Đối với chủng men glucoamylase thì cái chủng enzyme này thì hoạt động ở nhiệt độ lên men, sẽ phân hủy dextrin thành gluco ngay cả khi men đã được lọc, và gluco này thì có thể lên men bởi bất kỳ chủng men nào. Thế nên là để kiểm soát được cái việc sử dụng chủng diastaticus thì chúng ta cần có thời gian lên men dài ở nhiệt độ lên men cao khoảng trên 25 độ C, và khi kết thúc quá trình lên men thì chúng ta để ít nhất 24 giờ để theo dõi, để đảm bảo rằng cái quá trình lên men nó đã chấm dứt hoàn toàn. Nếu mà độ đường nó vẫn tiếp tục giảm, ví dụ 0,1 plato trong vòng 24 giờ này, thì cho thấy là quá trình lên men vẫn chưa thực sự kết thúc. Và đặc biệt không bao giờ được sử dụng chủng men diastaticus trong cái việc lên men trong chai. Hai chủng men diastaticus của Fermentis đó là BE134 và WB06. What are the strains you can look at selecting for a wheat beer? Vậy thì chúng ta có thể sử dụng những chủng men nào cho wheat beer? So this is one of the most important studies that we at Fermentis have done, because this is what we use for characterizing our strains. So we considered a standardized conditions wherein we took a Wyman malt extract at say 15-degree plateau. Then the bitterness was adjusted to 25 IBUs using pure isomerized alpha acid. The pitch rate was 50 grams per hectoliter, and it was fermented out at 23 degrees Celsius at atmospheric pressure. After that, the beer that was produced was tasted by a panel of tasting experts, and we were able to classify it into 3 axes: fruity, spicy, and neutral. Đây là một cái điều kiện chúng tôi chuẩn hóa để đánh giá mùi hương của từng chủng men Fermentis. Thì chúng tôi sử dụng công thức nấu 100% mang, đạt được độ đường đầu là 15 plato, với độ đắng 25 IBU, được chuẩn hóa bởi isoalpha acid tinh khiết. Sử dụng điều lượng men bổ sung là 50 gram trên hectolít và lên men ở 23 độ C ở áp suất khí quyển. Thì sau đấy các loại bia sẽ được đánh giá bởi hội đồng cảm quan của Fermentis
theo 3 cái xu hướng hay vector mùi là fruity, spicy và neutral, trung tính. So now looking at that, since we are looking for some clove notes in our Belgian wit and in our Hefeweizen, we will look at the spicy axis. So if you want something that is more fruity and spicy, very high in fruity and spicy, you can look at a strain like WB06. Something that is more towards the spicier side, you would have B134. And then there's T58, which is in between, which gives you a mild amount of fruitiness, a mild amount of clove. So these three strains work out very well if you're looking to produce different types of wheat beer with the clove note. Để nấu bia phong cách bia Belgian wheat và Hefeweizen thì chúng ta mong muốn mùi hương đinh hương, vì thế chúng ta nhìn vào vector là spicy. Thì ở cái hướng này, nếu mà bạn muốn cái bia của mình có mùi spicy mạnh và mùi fruity là mùi hoa quả mạnh thì chúng ta sử dụng chủng men WP06. BM134 cũng có mùi hương spicy mạnh nhưng mà mùi hương fruity thì nhẹ hơn một chút. T58 thì là một chủng men giữa, nó sẽ cung cấp mùi spicy và fruity nhẹ đối với cả hai hướng. Thì cả ba chủng men này đều là phù hợp để chúng ta nấu những cái loại bia lúa mì mà mong muốn có nhiều mùi đinh hương. If you're looking to produce a wheat beer wherein you don't want the clove notes, but you would still like it to be fruity, there are always options like S33, BE256, if you'd want it very fruity. But if you want your wheat beer to be more or less neutral, that is not have a lot of fermentation characteristics, but showcase the raw materials that you have used, there are always options like USO5. Nếu các bạn nấu những cái loại bia lúa mì mà không mong muốn có mùi đinh hương mà muốn có nhiều mùi fruity thì chúng ta có thể dùng các chủng men là S33 và BE256 là những chủng men có mùi fruity mạnh. Nếu các bạn muốn nấu các loại phong cách bia lúa mì mà không có mùi từ men quá mạnh, mùi trung tính mà mong muốn nhiều mùi hương từ man và hop thì chúng ta sử dụng chủng men trung tính là US05. So now coming to the next part of it, there are when we're talking about fruity character, there are a lot of volatiles or flavor active compounds produced by yeast during fermentation. Since one of the key characters that we were talking about was banana notes, they come from the ester isoamyl acetate and from the higher alcohol isoamyl alcohol. Những cái hợp chất bay hơi tạo bởi men thì có rất nhiều. Tuy nhiên để tạo ra cái hương banana, hương chuối thì chúng ta nhìn ở phần ester có isoamine acetate và các loại cồn được tạo ra bởi men là isoamine alcohol, thì hai chất này mang đến mùi hương chuối cho bia. So both these esters are responsible for the banana character. And then to have a better understanding, we decided to do a study on what is the impact of yeast pitching rate and temperature on the production of the banana character. Hai chất này đều tạo ra mùi hương chuối, thì vì thế chúng tôi đưa ra một bản phân tích ảnh hưởng giữa cái lượng bổ sung và mùi hương. So over here, we consider the yeast strain Safale WB06, and we looked at conditions wherein we were playing with the pitch rate as low as 10 grams per hectoliter and at a very high pitch rate of 70 grams per hectoliter, fermenting it from a temperature of 16 degrees Celsius all the way up to 24 degrees Celsius. Throughout the time, we were measuring the amount of isoamyl acetate and the amount of isoamyl alcohol produced. Trong thử nghiệm này thì chúng tôi sử dụng chủng men Safale WP06 và sử dụng qua thí nghiệm với liều lượng bổ sung ở mức thấp nhất là 10 gram trên hectolit cho đến cao nhất là 70 gram trên hectoliter với nhiệt độ trong khoảng từ 16 độ C đến 24 độ C.
và qua mỗi bước thì chúng tôi đo lượng isoamine acetate và isoamine alcohol để cho ra kết quả. Now looking at the data, so this is a 3D box graph. So on the y-axis, you would have the amount of isoamyl acetate in terms of odor active value. So it is actually odor active value is just, in a very easy way of describing it, is when can you first taste it. It is irrespective of how much of the compound is there. It is more relevant to when can you first taste it. If you can just get a slight taste of it, it is given as OAV 1. If it suddenly tastes a lot more, it's doubling, it's got odor active value 2, and so on. It is the threshold value, that is the minimum concentration that can be detected by the human nose. Ở đây thì chúng tôi đo và đưa ra cái hình chiếu 3D này, tương quan giữa ba cái yếu tố nhiệt độ, lượng bổ sung và odor active value là cái giá trị đo được của các chất isoamine acetate và isoamine alcohol. Thì chúng ta có thể coi như cái việc mà cảm nhận được cái ngưỡng cảm nhận được cái mùi hương từ những cái chất này là 1. Thì từ cái bảng này chúng ta có thể thấy được là cái độ cảm quan nó như thế nào. So this axis here is temperature and here's the pitch rate. Over here you can see something very interesting. At a very high pitch rate and at a very high temperature, the amount of ester that is produced is very, very, very low. But if you consider the same at a very high temperature and a very high temperature and a very high pitch rate, you have a very high amount of higher alcohols produced. Có thể thấy là ở cái nhiệt độ lên men rất là cao và lượng bổ sung rất là cao thì ester isoamine acetate tạo ra rất là thấp. Tuy nhiên thì isoamine alcohol cồn này tạo ra lại rất là nhiều. So if I just have to take an example over here, at a pitch rate of say 40 grams per hectoliter, this is 40 grams per hectoliter, and at a fermentation temperatures of say 24, you're able to see you are around at 3.3 odor active value. If you consider the same over here, at 40 and 24, we only at 2.3. So you would have to consider a graph like this when you are choosing your pitch rate and your fermentation temperature. If you would want to get more esters, it is good to go in with a slightly lower pitch rate and a slightly lower temperature, but you can have issues with your fermentation, especially if you're using a diastatic species. Whereas if you go in at a high temperature and a slightly higher pitch rate, you're able to finish your fermentation faster and still get a leveled out amount of isoamyl alcohol. So going by that, we would always make a suggestion of fermenting somewhere close to 50 to 60 grams per hectoliter and a temperature between 20 to 24 degrees Celsius. Một cái ví dụ khác là ở cái lượng bổ sung 40 gram trên hectoliter và nhiệt độ là 24 độ C thì cái giá trị đo được của isoamine alcohol là khoảng 3,3. Trong khi đó cùng cái lượng bổ sung này thì isoamine acetate là khoảng 2,2. Thì chúng ta có thể thấy dùng cái bảng này để chúng ta tính toán là được cái lượng ester và lượng cồn sử dụng chúng ta áp dụng để cho ra được cái chất tạo ra mùi hương chuối. Chúng ta cân bằng giữa ester, isoamine acetate và isoamine alcohol tạo ra. Thì Fermentis khuyến cáo cái lượng bổ sung là nằm trong khoảng 50 đến 60 gram trên hectoliter và nhiệt độ lên men thì tốt nhất khoảng từ 20 đến 24 độ C. Now coming to the next part, that is how to brew, looking at an example of a Hefeweizen, Belgian wheat and American wheat beer. Slide tiếp theo, chúng tôi sẽ nói về phương pháp để nấu các phong cách bia lúa mì Hefeweizen, Belgian wheat và American wheat.
So now just quickly going through it, what is the difference between them? So in a Belgian wit, you would use wheat malt, spices such as coriander and orange peel. The beer is relatively cloudy, and the yeast strain that is used is POF positive. So you would use spices like coriander, orange peel, but you would also have notes of banana and clove in the beer. Đối với công thức bia lúa mì của Bỉ, Belgian wheat, thì chúng ta sử dụng man lúa mì, các loại gia vị như là hạt mùi và vỏ cam. Bia lúa mì theo phong cách này thì thường đục và chúng ta sử dụng các chủng men phenolic. Thì phong cách này sẽ tạo ra cái bia có mùi hương vừa đinh hương vừa hương chuối. The next one, Hefeweizen, what we have spoken about is that you would have greater than 50% wheat, especially there is no spices. The yeast strain that is used is POF positive, and you're looking at certain fermentation characteristics such as vanilla or even bubble gum, along with your banana and clove notes. Đối với phong cách bia Hefeweizen thì trong công thức bia sử dụng thường trên 50% man lúa mì và không thêm các loại gia vị. Chúng ta cũng sử dụng các chủng men tạo ra hương phenolic, và thông thường mùi hương sẽ là hương chuối cùng với các loại vanilla và đinh hương, hương của kẹo cao su. And then the last one is the American wheat. The American wheat is wherein they're adding wheat into the grist. You use very clean American style yeast strains like USO5 or K97. It is POF negative, wherein there is no phenolic note, no spices, and especially no banana note. Đối với phong cách bia American wheat, bia lúa mì kiểu Mỹ, thì có sử dụng lúa mì trong lượng man, thường tạo ra các loại bia có mùi hương rất là rõ ràng, rõ rệt, không có mùi phenolic, không tạo ra hương chuối, hương đinh hương, và cũng không sử dụng thêm những cái loại gia vị. So now, since the Belgian wit is the most complicated one because it has a lot of spices and so on, I'm going to talk a little bit more about the Belgian wit. If you remove the spices and played around a little bit, you could choose your Hefeweizen or your American wheat. American wheat mainly by playing around with the yeast styles. Sau đây tôi sẽ nói về cái phong cách bia Belgian wheat, bia lúa mì của Bỉ. Thì đây là một cái phong cách bia phức tạp nhất. Còn nếu chúng ta bỏ các loại gia vị ra thì chúng ta có thể nấu theo phong cách Hefeweizen hoặc là American wheat. So, getting into the Belgian wit, the most world famous example of that is Hoegaarden. Now, what is done is that it's a very refreshing, very crisp and light beer with very light to medium body. It's slightly sweet and it finishes very fruity. It is very crisp, very low hop bitterness, and a very high carbonation, somewhere close to 5.9 grams per liter of CO2. It has a large compact head and it tends to be very, very hazy. Its color is pale to light yellow in color. Now, if you're looking at what is the OG, you're looking at it from between 1.044 to 1.042. That's between 11 to 13 degree plateau. Bitterness is very low at 10 to 20 IBU and very light at 2 to 5 SRM. Now, it would contain around 60% of pale malt, 40% wheat malt, and around 5 to 10% rolled oats or flaked oats if you'd like, or you can even use dextrin malt to basically give you quite a lot of body and flavor. Đối với bia lúa mì theo phong cách Belgian wheat thì một ví dụ điển hình đấy là bia Hoegaarden. Thì bia lúa mì theo phong cách Belgian wheat là một cái loại bia sáng màu làm từ lúa mì có body nhẹ và trung bình, vị ngọt nhẹ và hậu vị, có hương trái cây, hương fruity rất nổi bật. Nó có một cái profile hương rõ nét, độ đắng thấp và hàm lượng CO2 rất là cao, khoảng 5.9 gram trên hectoliter, và tạo ra lớp cái bọt phủ tốt,
Bia này thường rất là đục và có màu vàng nhạt đến màu vàng sáng. Tỷ trọng ban đầu là từ 1.044 đến 1.052, tương ứng với khoảng từ 7 đến 13 độ Plato, độ đắng từ 10 đến 20 IBU và độ màu từ 2 đến 5 SRM, lượng CO2 cao. Bia Belgian Wheat thì được sản xuất với công thức là 60% pale malt và khoảng 40% wheat malt. Thông thường có thêm 5 đến 10% yến mạch cán mỏng để tăng cái hương vị và tăng body cho bia. So now looking at the hot side, if you're looking at the mashing, you adjust your pH using lactic acid or phosphoric acid to a pH of around 5.2, and you hold it for the ferulic acid rest. It can vary from between 10 to 30 minutes, and then take it through the regular mashing profile by doing a 63 to 64 rest, raising it up to 72 to 74, and then mashing off at 78 degrees Celsius. Ở trong giai đoạn nấu thì đầu tiên chúng ta có thể điều chỉnh pH bằng lactic acid hoặc phosphoric acid ở khoảng 5.2 pH. Cái giai đoạn bước acid rest thì kéo dài từ 10 đến 30 phút để tạo ra ferulic acid, sau đó nâng lên đến nhiệt độ 60 đến 64 độ C và nâng tiếp lên 73 độ C, sau đó là nâng đến 78 độ C để kết thúc quá trình đường hóa. Then following that, in your boil, you add your hops in the beginning, and when you're almost towards the end of your boil, you end up adding a mixture of spices, which can be which is crushed coriander seeds and orange peel. Maximum is 500 grams per hectoliter. Please don't go above it because it tends to give you a bitter taste. Đối với giai đoạn sôi hoa thì ban đầu chúng ta sẽ bổ sung hop sau khi sôi, và đến phút thứ 60 sau khi sôi hoa thì có thể thêm các loại gia vị là hạt mùi được nghiền và vỏ cam. Thì lượng tối đa bổ sung là 500 gram trên hectolít. Không nên bổ sung nhiều hơn lượng này vì có thể tạo ra cái vị đắng. Looking at the fermentation, you can ferment it out using T58, WBO6 or B134. Just to keep the slide not very cluttered, I've only shown 3. So if you'd like a little bit more body, a little more richness in your mouth, you can look at T58, which would give you around 80% attenuation. Where WBO6, you are looking at somewhere close to 90 to 92% attenuation, which will make the little lighter in the mouth. Đối với quá trình lên men thì chúng ta có thể sử dụng T58, hoặc là WB06. Thì nếu mà các bạn muốn bia có nhiều body hơn, có hậu vị dày hơn, thì chúng ta có thể sử dụng T58 với cái độ lên men là khoảng 80%. Còn với WB06 thì độ lên men nó sẽ cao hơn, là từ 92%, thì nó sẽ tạo ra một cái body cho bia nó nhẹ hơn. So now just talking a little bit more about the different yeast strains you can use if you don't want the phenolic character. You could look at something like K97. The yeast strain on its own is more neutral, but it will enhance the aromatics that you add, especially your spices. S33 is a very fruity yeast, but it would make it a very heavy beer, leaving a lot of the sugar behind. BE256 is also a good option if you're looking to make something slightly stronger. You'll have a very good Belgian fruity character with very fast settlement. If you'd like it to be more or less neutral, without the clove nature, you can also look at SO4 or USO5 too. The temperature data, based on what I had shown you before, you can play around with it and decide on that. Nếu các bạn không muốn sử dụng các chủng men có đặc tính phenolic thì có thể cân nhắc sử dụng chủng men K97 khá là trung tính, hoặc là chủng men S33. Đây là chủng men tạo ra nhiều mùi hương fruity, tuy nhiên là lượng đường sót để lại khá là nhiều, nên là nó sẽ tạo ra bia có cái body rất là đậm. Hoặc là sử dụng chủng men BE256
thì tạo ra cái phong cách bia của Bỉ rất là đặc trưng và khả năng lắng nhanh. Cũng có thể các sử dụng chủng men S04 hoặc là US05 cho các loại bia có hương trung tính. Thì như tôi nói ở các slide trước thì chúng ta có thể điều chỉnh nhiệt độ để tác động đến các mùi hương được tạo ra đối với các chủng men này. Now talking about the next important part, that is maintaining a stable haze. Phần tiếp theo, If you'd like your beer to be hazy. Ở phần tiếp theo chúng ta sẽ nói về việc duy trì sự ổn định độ đục của bia. Nếu mà chúng ta muốn có một loại bia đục thì cái việc duy trì ổn định độ đục này rất là quan trọng. So what is a haze? So the haze is the particles in suspension. Over here, you have your phenol molecule interacting with a protein molecule, creating a protein polyphenol complex. So the more the protein and polyphenol, the bigger will be these flocks that are created and more will be the haze. Now, the ability of these particles to scatter the light depends upon the shape of this interaction and also the molecular weight. Very, very, very big haze particles will end up collapsing on themselves. Vậy thì đục bia là gì? Thì về bản chất đục bia là các hạt ở dạng huyền phù có thể tán xạ ánh sáng. Thì các hạt này thì được tạo thành bởi liên kết giữa protein và polyphenol. Thì các cái liên kết giữa protein và polyphenol nó càng lớn thì nó sẽ tạo ra các hạt tạo đục. Cái độ ổn định này thì nó tùy thuộc vào mật độ, hình học của các liên kết này và khối lượng phân tử. Now there are different types of haze. They can be classified mainly into two types, that is the biological and the non-biological haze. The biological haze is mainly seen at the 25-degree scattering angle. It can come either due to yeast, bacteria or wild yeast contamination. Có hai dạng đục bia chính, đấy là đục sinh học và đục phi sinh học. Thì đối với đục sinh học, nó thường là nấm men ở dạng huyền phù với cái góc tán xạ là 25 độ. Đây cũng có thể do các loại vi khuẩn hoặc là nấm men dại thì cũng có phần tạo lên cái đục sinh học này. Non-biological hazes basically dependent on three factors. It can be due to the raw materials that are used. Example like proteins from the oat flakes or starch, glucans. You can have a chill haze wherein the proteins and polyphenols form a weak bond, which happens at a low temperature, and the moment the temperature of your beer comes up, the bond breaks and it's back to normal. A permanent haze is what you would see at 90 degrees when the protein and polyphenols form a strong bond. Đối với đục phi sinh học thì có 3 hình thức chính. Thứ nhất là từ các loại nguyên liệu thô, ví dụ như là các protein từ vảy yến mạch, từ lúa mì, các loại tinh bột và glucan. Đục lạnh là liên kết giữa protein và polyphenol tạo phức với liên kết yếu, thì nó thường xuất hiện ở nhiệt độ thấp. Khi lên đến nhiệt độ cao thì liên kết này bị tách ra. Và đục vĩnh viễn là polyphenol và protein kết hợp với nhau tạo cái liên kết bền vững và không bị ảnh hưởng bởi nhiệt độ. Cái này có góc tán xạ là 90 độ. Now we have here what I'm going to propose is a yeast protein extract, which is extracted by breaking down an yeast cell and removing all its cytoplasm or its internal component, which is then used
in producing a haze. Đây là hình ảnh về việc sản xuất nguyên liệu từ men. Thì đối với chiết xuất protein từ nấm men thì chúng tôi sản xuất từ men sữa và bằng cách phá hủy cái màng tế bào ở bên ngoài. Thì đây là tạo ra những cái chất để kích thích việc tạo đục. So if you remember this yeast protein extract, it is a naturally occurring component in beer, and this would help us maintaining an irreversible and stable protein polyphenol haze in the final product. Cái chất này sẽ giúp duy trì và tạo ra một độ đục mong muốn theo cách tự nhiên. Chúng ta có thể duy trì và ổn định độ đục bia từ việc tạo phức giữa polyphenol và protein. So to give you an example of its appearance, it looks like this. This is a lager beer, a pilsner, without any, which is a control. With 5 grams per hectoliter of spring blanch or the yeast protein extract, you can see the haze. And as you keep adding it, you keep seeing the amount of haze increasing. Whereas at 20 grams per hectoliter, it is almost opaque. Đây là một hình ảnh về ví dụ. Chúng tôi bổ sung protein từ nấm men. Sản phẩm có tên là Spring Blanch vào các loại beer lager, beer pilsner và theo dõi trong vòng 45 ngày thì có thể thấy là lượng bổ sung tăng dần từ 5 gram trên hectoliter đến 20 gram trên hectoliter, sẽ cho thấy hiệu quả đục là khác nhau đối với mỗi lượng bổ sung khác nhau. So now this is an example of a white or wit beer. There's 150 milligrams per liter, and the dosage has varied all the way from 0, which is the control over here, all the way to 20 grams per hectoliter. This is actually a very clear demonstration that you do need to conduct some trials before using this, because if you directly went in with 20 grams per hectoliter, you see you have a good increase in your haze, but the haze starts dropping and stabilizes out at 30 grams, at 30 EBC at the end of 60 days. Whereas if you look at something close to, say, 10 grams per hectoliter, the haze is at 24, 25 and remains consistent at around 20 EBCs even at the end of 60 days. So here you could say that here the actual optimum dosage would be somewhere close to 10 grams per hectoliter. Here you can see the variation in the haze if there is no spring blanch, wherein it is almost down to 0 EBC in terms of haze. Chúng tôi thử nghiệm với cái phong cách là bia lúa mì trắng, white wheat beer. Thì ở mỗi đường này nó thể hiện cho lượng bổ sung khác nhau của sản phẩm Spring Blanch từ 0 gram trên hectoliter đến 20 gram trên hectoliter. Thì cái bảng này cho thấy cần nghiên cứu rất là kỹ trước khi chúng ta định bổ sung lượng là bao nhiêu. Có thể thấy với lượng bổ sung là 20 gram trên hectoliter thì ban đầu tạo ra cái độ đục rất là tốt, tăng EBC lên đến gần 50, và sau 60 ngày thì độ đục nó giảm xuống còn 30 EBC, tức là độ đục đã giảm đi 20 EBC. Tuy nhiên đối với cái lượng bổ sung 10 gram trên hectoliter thì độ đục ban đầu đo được là 25 EBC và sau 60 ngày thì chỉ giảm xuống dưới 20 EBC, cho thấy là cái độ đục này nó không giảm quá nhiều, nó duy trì gần như ở mức ổn định. Và có thể nói là cái lượng bổ sung 10 gram trên hectoliter này thì có thể là rất là tốt. Đối với cái lượng bổ sung 0 gram trên hectoliter chúng ta không bổ sung thì bia lúa mì trắng này ban đầu độ đục nó khoảng 8-9 EBC, sau 60 ngày thì gần như là về không, tức là bia không còn đục nữa. Now, when can you add it? So for this, we conducted a trial wherein we had a control, and spring blanch was added at one test into the fermenter, in another test at the time of maturation, and at the last test at the time of bottling. So the dosage that was done was 15 grams per hectoliter.
The beer that was produced was a 12-degree plateau wort fermented out at 23 degrees Celsius with WBO6 for 7 days. After that, the beer was matured for 2 weeks at 12 degrees Celsius, centrifuged at 1.5 hectoliters per hour, and post-bottling also, it was re-fermented with F2 for 2 weeks at 24 degrees Celsius. They targeted 5.6 grams per liter of CO2 and pasteurized it for 25 PUs. The bottles were stored at 20 degrees Celsius where the measurement was taken. Ở đây chúng ta thử nghiệm một cái điều kiện ở quy mô pilot. Chúng tôi sử dụng một phong cách bia, một loại bia là mẫu control ở Blanco và có 3 giai đoạn thử nghiệm. Đó là bổ sung spring plunge ở quá trình lên men chính, ở lên men phụ và cuối cùng ở trong quá trình đóng chai. Thì với lượng bổ sung là 15 gram trên hectoliter, dịch nha có độ đường đầu là 12 plato, lên men ở 23 độ C với men sáp ale WB06 trong vòng 7 ngày, lên men phụ trong vòng 12 tuần, trong vòng 2 tuần ở 12 độ C với tốc độ ly tâm là 1.5 hectoliter trên giờ, và lên men tiếp tục sử dụng men sáp ale F2 trong vòng 2 tuần ở 24 độ C, bổ sung 10 gram trên lít đường, lượng carbonat hóa là 5.6 gram trên lít, thanh trùng với điều kiện là 25 PU và điều kiện bảo quản chai giữa những lần đo là 20 độ C. So what were the results? This is the delta, that is the increase in EPC units. You see that the blue line is without pasteurization, the orange line is with pasteurization, the brown line is during secondary conditioning. So if you look at this entire cycle here, you're able to see when dosed into the fermenter at the time of maturation with pasteurization, especially in a beer that's also been pasteurized, you see some of the best increase in terms of haze. You can also add it post-filtration at the time of bottling, but its ease of addition, and to give you the best results, look at adding spring blanch into your fermenter after fermentation, that is after removal of the yeast. Vậy thì kết quả sau đó được đo với cái độ màu EBC thì có thể thấy là cột màu xanh là trước khi thanh trùng, màu cam này là sau khi đã thanh trùng, và màu xám này là bổ sung thêm sáp ale F2. Thì có thể thấy trong quá trình bổ sung khi lên men phụ ở trong tanh thì đạt hiệu quả cao nhất đối với cả 3 cái quá trình là thanh trùng, có thể không thanh trùng và bổ sung F2. Cột màu da cam có thể thấy là cũng rất là cao ở trong cái quá trình trước khi đóng chai, khi bổ sung vào trước khi đóng chai. Tuy nhiên thì việc bổ sung đơn giản nhất và dễ dàng nhất là thêm spring plunge vào quá trình lên men phụ sau khi chúng ta đã thu hồi nấm men. Just summarizing everything that we have just discussed, spring plunge can bring about a good stable haze in all kinds of beers, irrespective of the stabilization method used. Please don't use it if you have used a protease to protease, especially something like brewer's Clarex, because then you will not be able to bring about, it doesn't stabilize it, and it is best added at the maturation stage. Để tóm tắt lại thì sản phẩm Spring Plunge tạo ra sự ổn định đục bia trong tất cả các loại bia đối với gần như tất cả các phương pháp ổn định. Tuy nhiên, những cái bia được xử lý với enzyme protease thì sẽ ảnh hưởng đến độ ổn định đục bia, ví dụ như sử dụng brewer Clarex hoặc là những cái loại bia mà không chứa gluten. Và cuối cùng là Spring Plunge thì nên được bổ sung ở giai đoạn lên men phụ. So that's all for me. Thank you for your attention. If for more information, you could download our app. And if you would have any questions, please feel free to write to me or Ms. Van.
our email addresses are on the screen. Thank you. Thank you, Thì Tuan. đây là kết thúc bản trình bày của tôi. Thì nếu mà các bạn muốn tìm hiểu thêm về các sản phẩm Fermentis thì có thể download cái ứng dụng của chúng tôi ở trên di động, trên App Store. Và nếu mà có bất kỳ câu hỏi nào thì có thể gửi email cho tôi hoặc là chị Vân trong 2 email ở đây. Rất cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Thank you, Krishna. Thank you for the presentation, and thank Tuấn and Trang for the translation. So we are now in the Q&A section. I see in the Q&A there are some questions about the milling and the filtration. Dạ vâng, thì hiện nay chúng ta đang có 2 câu hỏi đã được anh Jenny trả lời. Về câu hỏi đầu tiên thì khuyến cáo nào cho quá trình lọc cũng như là quá trình nghiền wheat, bởi vì như trong nội dung bản trình bày thì hàm lượng wheat nó sử dụng cao, wheat man sử dụng cao thì sẽ rất là khó lọc. Thì câu trả lời của anh Jenny đó chính là tỷ lệ sử dụng giữa wheat và man đại mạch là khoảng 50%, tức là sử dụng gram bill khoảng 50% wheat và 50% man đại mạch thì sẽ là một tỷ lệ bổ sung gọi là tốt nhất để đạt hiệu suất lọc ở thùng lọc đáy bằng cao nhất. Đối với quá trình mà sử dụng 100% wheat man ấy, thì chỉ có thể phù hợp đối với các nhà máy mà sử dụng các thiết bị lọc ép. Đối với các cái quy mô nhỏ hơn thì chúng ta vẫn có thể sử dụng 100% man wheat và sẽ phải bổ sung thêm một lượng lớn vỏ trấu để có thể tạo lớp nền cho thùng lọc đáy bằng để quá trình lọc được thoát hơn và dễ lọc hơn, thì tối đa là các hiệu suất lọc. Còn về cái quá trình nghiền của wheat man cũng như là các loại wheat thì nó cũng tương tự như là các loại man đại mạch khác. Và câu hỏi thứ hai đó chính là có cần phải khi mà sản xuất bia lúa mì thì có cần phải đầu tư thêm các thiết bị đặc biệt trong nhà máy hay không? Câu trả lời là không cần phải đầu tư thêm bất cứ các thiết bị nào, vì quá trình nấu bia lúa mì nó cũng tương tự như các loại bia khác, tuy nhiên nó chỉ khác biệt một chút về các mức nhiệt cũng như là tỷ lệ nguyên liệu sử dụng. Hiện tại thì bọn em có nhận được 2 cái câu hỏi ấy, thì nếu mà các anh chị có thêm các câu hỏi thì có thể đánh ở trên phần Q&A để 2 chuyên gia của chúng ta là anh Excel và anh Krishna có thể trả lời. Có một câu hỏi là của anh Nguyễn Mạnh Tuấn. Bia có sử dụng thế liệu cao khoảng 45%, men lắng chậm hơn so với loại bia sử dụng ít thế liệu. Vậy cách nào để khắc phục tình trạng lắng men hay không? Bia có sử dụng thế liệu cao. Hi Krishna. Yes. Yeah, we have one question. Yeah, the question is the beer with a high percentage of adjunct, around 45%. So the yeast they are using is settled down slower than the beer that you let adjunct. So is there any solution for the sedimentation of the yeast? So what is the level of adjunct? Right now they're using a 45%, and they see that its sedimentation is lower than using less adjunct. So one of the aspects is that when there's less adjunct, you end up having a greater content of fan. The higher amount of fan, you would have a higher peak cell count, and that can lead to more E cells, might take slightly longer to settle down. But one of the other aspects you should pay attention to is that make sure that you have sufficient amount of calcium, at least 100 ppm of calcium to bring about proper flocculation, and then that can end up better settling.
Also, there are certain yeasts that have a tendency of being very slow settlers, especially the yeast strains that are used in wheat beer, which are like T58, WBO6, B134. Their nature itself is that they are very, very, very slow to settle down. Okay, can you repeat about the calcium level? What is this? How many The ppm? calcium level should be greater than 100 ppm to bring about good flocculation of the yeast, and then that can slowly lead to proper settlement. Yeah. Đối với câu hỏi này thì anh Fermentis, anh Krishna từ hãng Fermentis thì có trả lời là cần theo dõi cái lượng calcium đảm bảo tối thiểu là 100 ppm thì sẽ đảm bảo được cái độ lắng cũng như là kết bông của nấm men. Tuy nhiên thì cũng có một số chủng nấm men nó vốn dĩ là khả năng kết bông và lắng nó đã kém, ví dụ như các men cho phong cách bia lúa mì thì rất là khó để cải thiện cái việc này, thì chúng ta cũng cần phải lựa chọn cái chủng nấm men cho phù hợp nữa. Krishna, another question. Mentioning Yes. at 63 degrees will reduce the precursor of 4VG. So should we skip this step and reduce the meshing at 67 degrees? You can directly do that. There is no problem at all. There is absolutely no problem. Vâng, thì với câu hỏi của chị Phó Thị Thanh Hà thì đường hóa ở 63 độ C sẽ giảm cái lượng tiền chất tạo ra chất là 4VG, thì chúng ta có nên bỏ qua bước này và đường hóa ở 67 độ C không? Thì anh Krishna có trả lời là chúng ta hoàn toàn có thể làm như thế. Another questions with the Berliner Weisses in a pH 3.2. So how do we keep the form as well? Axel, this is perfect for you. Yeah, it is. Wheat, the content of wheat in a beer helps to increase foam stability. So it's also a trick in some lagers to improve foam stability by adding maybe 3 or 5% of wheat malt into the malt bill. And so despite the low pH on Berliner Weisse or sour beers, just by nature of having wheat in the brew, it is increasing foam stability, or then again counterbalancing the effect of otherwise a low pH of deteriorating foam. Thank you, Axel. Với câu hỏi của anh Luật là với phong cách bia Berliner Weisse có độ pH 3.2 thì chúng ta làm thế nào để giữ được bọt? Anh Axel của hãng Weiermann có trả lời là chúng ta có thể bổ sung thêm wheat. Bản thân cái wheat man này nó sẽ tạo ra những cái protein tốt cho bọt, nên là việc bổ sung wheat man vào phong cách bia Berliner Weisse thì nó sẽ giúp cho bọt bia rất là tốt, mặc dù độ pH thấp. Một số nhà sản xuất bia lager họ có bổ sung thêm cái wheat man vào trong công thức của họ với mục đích là tạo ra một cái lượng bọt tốt. The next question is for wheat beer production, we have to use centrifugal machines or not? I would. Yes, Krishna already answered in it. I'm agreeing. Not necessary. Yeah. Anh Krishna đã trả lời là cái việc nấu bia lúa mì thì chúng ta không cần sử dụng máy ly tâm. Tuy nhiên thì nó cũng giúp cái máy ly tâm này thì sẽ giúp khá nhiều vào trong cái khâu lọc bia, các quá trình khâu làm lạnh thì nếu mà có máy thì cũng tốt rồi. The next question is wheat is harder than barley malt. So when we mill the yeast, when we mill the wheat malt, we mill it separately or we mix it with the barley malt?
It's I would not mix it. I would keep it, mill it separately, just so that you are maintaining the hull of the husk of the barley malt and not additionally stressing it by more grain in the milling. But it's the same gap. You don't need to go finer because it will then compress the cake in the lauter ton more. So just mill the barley first, and then the wheat is best practice, I would say. Câu hỏi là hạt lúa mì thì cứng hơn hạt đại mạch, thì khi nghiền man thì chúng ta nên nghiền riêng hay là nghiền chung với man đại mạch? Anh Axel có trả lời là thông thường chúng ta nên nghiền riêng các loại man đại mạch và man lúa mì do có độ cứng khác nhau. Tuy nhiên thì không cần thiết phải thay đổi khoảng cách giữa hai cái trục lô, có thể giữ nguyên cái khoảng cách đấy cho cả man đại mạch và man lúa mì, vì nghiền man lúa mì có thể mịn quá thì nó sẽ gây ảnh hưởng đến việc lọc. Because when you think of it, in the wheat has no husk, so if you would have a traditional recipe, 50% barley, 50% wheat, you are having 50% less filter aid in the lauter ton. Yeah, and for that reason, it is just important to be very gentle. You can lauter it easily, easier than, for example, rye, which is even harder to lauter due to the pentosan content in rye. But by having a nice milled base barley malt plus the yeast and a slow start in lautering, so you're not compressing or sucking the filter bed, compressed, and then once that first word went out and you're sparging, from then on you can increase the lautering speed as well. Có thể thấy là trong cái việc nghiền man thì nếu trong công thức thông thường chúng ta sử dụng là 50% man đại mạch và 50% man lúa mì, thì cái lượng vỏ trấu đã giảm đi một nửa, do là man lúa mì nó không có lớp vỏ trấu bên ngoài, nên là cái việc lọc thì chúng ta cần việc nghiền man thì cần là nhẹ nhàng và đảm bảo được nghiền cái man đại mạch tốt để giữ được cái lớp vỏ trấu nguyên vẹn để hỗ trợ cho phần lọc. Và khi chúng ta bắt đầu quá trình lọc thì chúng ta nên bắt đầu chậm, với tốc độ chậm, để không tạo ra cái sức ép lên cái lớp màng lọc, để tạo lớp màng lọc nó đủ độ xốp, và sau đó khi đến cái quá trình chúng ta rửa bã thì có thể tăng tốc độ lọc lên. The questions for wheat beer production, yeast is a kind of top fermentation. Can we recycle the yeast or not? How to propagation the wheat beer yeast with the existing system, bottom fermentation? Krishna? Well, when the fermentation is carried out, as Janir also mentioned, it's all done in closed fermenters now. So what happens is, even though the yeast flocculates at the top, it takes some time and it'll come down to the bottom. So they can just follow their regular practice, that is draining out the yeast, which is right at the bottom, which is the dead yeast, and collecting the good cream yeast, light colored cream yeast, which is right in the middle, and discarding all the yeast that is there on top. As Fermentis, we wouldn't recommend propagation, because the yeast is when the yeast is applied, it's basically got a good amount of reserve food material, especially glycogen and trehalose, so the yeast is good to get going right away. If they do want to try propagating, there are risks associated with it, but they can do it in the existing system without any issues. Đối với cái chủng men lúa mì lên men nổi thì tuy nhiên đối với cái hệ thống tăng kín ấy, thì sau khi quá trình lên men kết thúc thì con men nó cũng sẽ lắng xuống đáy. Mặc dù là đối với men nổi nhưng men nó vẫn sẽ kết bông mà nó lắng xuống đáy, và vì thế chúng ta có thể áp dụng theo cái phương pháp thông thường bình thường của mình đang sử dụng tại nhà máy,
là thu hồi cái lượng nấm men có nấm men sữa có màu sáng tại đáy tanh lên men. Về việc nhân giống men thì hãng Fermentis thì cho rằng cái việc nhân giống men này không khuyến khích, bởi vì men khô của hãng thì nó đã được đảm bảo khả năng để bắt đầu lên men ngay lập tức rồi, tức là trước khi họ làm khô, họ sấy khô men thì con men đã được bổ sung đầy đủ các loại chất dinh dưỡng và sẵn sàng để sử dụng rồi. Vì thế việc nhân giống men là không cần thiết. Có một câu hỏi ạ. Hãng có thể chia sẻ sơ đồ nấu gia nhiệt tương ứng với các công thức phối man và Whitman để tạo ra các phong cách bia như mong muốn không? Krishna, Yes. there's one question. Can you share the mashing program for each kind of wheat beer style and the recipe for mixing the wheat malt and the barley malt? I mean, can you give the example recipe for each type of wheat beer? So luckily, I don't have to struggle too much because Axel has shared some really good recipes with YMN malt. And generally, they can follow a very similar mashing profile. It is just that they would have to start with a mashing profile. The mash diagram starts at around 40 to 45 degrees Celsius, and they target a slightly lower pH of around, say, 5.1, 5.2 by adjusting it with lactic acid. Now, based on the amount of clove that they want, they would have to let it hold for anything from 10 to 25, 30 minutes also. And then normally I would suggest don't hold it for more than 15 minutes. That's more than enough. And then they can just take it through the regular mashing profile. And I believe, Axel, would you have anything to add to that? Yeah, absolutely right. It's if I can share the full recipe, I have only shown the overview with the malts, but the recipes that I presented, we have in PDF format with the mashing regime stated, which follows the same that Krishna has described. So that's easily obtainable through Titan. I will send Fong the 4 recipes later on, and they will give the temperatures, the hop addition, all sorts of things, and the recommendation of the Fermentis yeast to it. That's fine. My pleasure. Okay. Với câu hỏi này thì anh Krishna lúc trước thì anh Axel đã trình bày cái công thức man đối với một số phong cách bia mà Wehrmann họ đề xuất. Về cái sơ đồ nấu thì có thể áp dụng khá là tương tự nhau với cái bước acid rest ở 40 đến 45 độ C. Độ pH ban đầu là 5.1 đến 5.2, pH điều chỉnh bằng lactic acid, và cái mùi hương đinh hương thì chúng ta có thể điều chỉnh ở cái mức 40 đến 45 độ C này, kéo dài hoặc là thu ngắn thời gian. Sau bước 45 thì chúng ta sẽ nâng lên 63 độ C và theo những cái quy trình nấu bia thông thường. Thì sau đây thì anh Axel sẽ gửi cái công thức sử dụng man Wehrmann và các sơ đồ nấu cho các phong cách bia này, và sử dụng men Fermentis cho Thái Tân, và Thái Tân sẽ chia sẻ lại những cái công thức này cho quý anh chị. Câu hỏi tiếp theo, lý do vì sao chọn Whitman để làm bia thủ công, ưu thế nổi bật của Whitman? A question for you, Axel. Why they use the wheat malt for craft beer? What is the advantage of wheat malt?
You mean the advantage in regular recipes, or? I think the question is about in general, not just the wheat beer. For the craft beer in general. Okay. Well, as I said, I mean, in lager beers, if, for example, a craft brewery is having issues with foam stability, they could use a bit of wheat in the malt bill to increase foam amount and foam stability. That's a normal way, a budget way to increase foam stability by having up to 5% of wheat. I would not go higher than that because the flavor of wheat does come through even in bottom fermented beers. And obviously in Germany, you would not be able to do that according to the Reinheitsgebot. Every beer that contains wheat, it has to be over 50%, but obviously the craft brewer around the world doesn't have to adhere to the German Reinheitsgebot. Yes. Đối với các phong cách bia thủ công trên thế giới thì những người nấu bia thủ công thì họ hay gặp vấn đề với việc ổn định bọt, nên là họ có thể bổ sung thêm một ít wheat beer vào trong công thức man của họ. Thông thường lượng này là dưới 5%. Nếu mà trên 5% thì mùi hương từ wheat man nó sẽ tạo ra là khá rõ rệt, thì nó có thể ảnh hưởng đến cái phong cách mùi hương của cái phong cách bia đấy. Nên là cái lượng bổ sung dưới wheat man dưới 5% thì sẽ là phù hợp để giúp cái lượng bọt tốt, duy trì độ bền bọt, ổn định bọt. Furthermore, I mean, for example, I'm not a big wheat beer drinker. It's just not my preferred beer type. But for example, the Belgian Wit or for example, a Duvel having wheat in the recipe is a great beer and is a flavor contributor. It's down to the taste of the person if you want to go for 100% barley malt, or if you want to go and have a wheat beer based beer. That's the beauty of having the choice. For us as a malt style, it is important to select wheat that are perfect for brewing. As I said, the emphasis for wheat growing and for the wheat development is always the bread, because wheat is the main source in European style breads, and therefore, we need to select varieties that have lower protein levels, for example, than what the baker would expect. And that is the reason why we work together with the farmers to have these perfect brewing wheat malts available. And that's the reason why we sell them also to a lot of international big breweries for producing wheat beers. Một số cái phong cách bia lúa mì phổ biến có thể kể đến là ví dụ như là Belgian Wheat hoặc là Duvel, thì là những cái phong cách bia khá là phổ biến. Đối với Weyermann thì là nhà sản xuất man, thì họ chú trọng vào cái phần chọn ra những cái giống lúa mì phù hợp nhất cho quá trình nấu bia. Họ sẽ chọn những cái giống lúa mì có lượng protein thấp, đảm bảo tối ưu trong quá trình nấu, bởi vì lúa mì thì là cái loại lương thực phổ biến của các nước châu Âu để tạo ra bánh mì. Thế nên là Weyermann thì là họ làm việc rất là chặt chẽ đối với những nhà nông để lựa chọn được cái loại lúa mì tốt nhất. Krishna, there's one question, and I think this would be our last questions. What is the solution for increased ester during production of lager beer? There is, it's a very detailed question. There's a lot that would be needed. What mainly to understand from them, which is a strain that they're using, what is the adjunct percentage, are they adding zinc or not?
and so on. But the easiest one for me to, if I had to just tell you from the top of my head, would be just consider a strain like S23. S23 would give you a very fruity lager. But to get more into detail, if they could share the issue with you via email, so that we could discuss it properly, so that we can discuss it much better and come back with a much clearer answer. Yeah. Ok. Đối với câu hỏi là các giải pháp tăng este trong quá trình sản xuất bia lager, thì anh Krishna có nói là cái lượng este trong quá trình sản xuất bia lager ở trong quá trình lên men thì nó phụ thuộc vào rất nhiều yếu tố, ví dụ như là lượng thế liệu chúng ta sử dụng này, chủng men chúng ta sử dụng, việc lên men thì chúng ta có bổ sung kẽm hay không, lượng thế nào. Cái phương pháp đơn giản nhất anh Krishna anh nghĩ ra ngay bây giờ là sử dụng chủng men là S23, là một chủng men của Fermentis, thì nó tạo ra mùi fruity, tạo ra hương este có mùi fruity rất là mạnh. Tuy nhiên để trả lời sâu hơn câu hỏi này thì đề nghị anh gửi câu hỏi cho Thái Tân chi tiết hơn về cái quy trình sản xuất của mình. Từ đấy thì Thái Tân có thể làm việc với hãng để đưa ra cái khuyến cáo tốt nhất. Có thêm 2 câu hỏi nữa thì em xin phép hỏi nốt hãng trong cái thời lượng của chương trình. Khi nấu bia dịch đặc khoảng 14-15 Plato, khi pha bia với nước DA đạt độ Plato khoảng 10.8 thì bia uống hay bị trơ, bọt tan nhanh, có cách nào để giảm tình trạng trên không? Another question: when you brew the beer with the high Plato 14 to 15 and you dilute the beer with DA water to get the Plato 10.8, so the beer feel very flat and so form this beer very fast. Do you have any recommendation to reduce this problem? I mean, high gravity. So after dilution, it is flat. You mean it's and the foam is not as good as before, yeah? Yes, the foam is disappear fast after they dilute it. I mean, if I'm not so, you know, we don't do high gravity, so I can't. I know, you know, if it's DEA water, and if you keep the counter pressure correct and maybe add some more CO2 and have a bit of a balance, but of course it is a disruption in the molecular setup of that initial beer. But foam should still be there. Do you have an idea, Krishna? What could be the cause for that, except the post-mix system maybe not up to scratch? No, that could be. I feel maybe there's a little bit more to it. Maybe there is slightly a higher amount of adjunct, which is affecting the entire protein balance inside it. So you don't have sufficient amount of proteins, especially the dilution would affect it. Thereby, maybe that is a probability. Yeah. Đối với câu hỏi này thì hãng thì họ cho rằng có thể là cái việc nấu của mình bổ sung nhiều thế liệu, nên là khi nấu bia với cái độ đường cao và pha loãng ra thì nó sẽ có thể thay đổi về cấu trúc protein của bọt, và việc pha loãng thì nó có thể làm ảnh hưởng đến cái cấu trúc bọt, vì thế nên là có thể làm cho bọt nó bị tan nhanh. Okay. Bên em cảm ơn các anh chị đã dành thời gian tham dự webinar hôm nay. Thì tất cả những cái câu hỏi đã được chuyên gia giải đáp, và một số những câu hỏi mà chưa có câu trả lời hoặc là anh chị vẫn chưa gửi lại đến cho bọn em thì có thể gửi email hoặc là nhắn cho các cái bạn sale của Thái Tân, và chúng em sẽ gửi cho chuyên gia để trả lời các câu hỏi của anh chị ạ. Thì một lần nữa em rất cảm ơn các anh chị và chúc các anh chị sức khỏe và mạnh giỏi. Thank you, Krishna and Axel, for your time
and for all the information you give to our customers today. And I just say thank you to all of the participants to spend time to attend to our webinar. And I hope that if they have more questions or they have any issue, so they just send to our sales team so we can reply to them by email. Or if any questions, so we can send you, and then we need your support to answer all the questions. Thank you for organizing it. It's been a pleasure being in Vietnam together with you today. Yeah, you should come one time. Yeah, of course. When the COVID is ended. Yes. Thank you very much. And Okay. my complete gratitude to the Titan team for all their hard work and for being basically the obvious choice for supplies, beer supplies in Southeast Asia. Thank you. Yep, thank you. Em cảm ơn các anh chị ạ.